Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Mochi là một món bánh ngon và nổi tiếng của người Nhật với phần nếp dẻo mềm. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức mochi với phần nhân là sữa dừa, rất là ngon luôn. Cách làm lại vô cùng đơn giản và nguyên liệu cũng dễ tìm nữa. Vỏ bánh có độ dẻo mềm và dai nhẹ, kết hợp với phần nhân béo thơm, tan trong miệng, rất là hấp dẫn. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mochi này với Diễm nha. Mình đi làm phần nhân bánh trước, lấy một cái nồi vừa đủ thôi nha, đừng có to quá. Diễm cho vào 120ml sữa tươi nguyên kem, tức là sữa chưa có tách béo và không có đường. Về nước cốt dừa đó thì Diễm sử dụng nước cốt dừa lon hiệu này. Diễm mua cái hũ nhỏ đó thì nó 165ml thôi. Mình làm nó không có dư ra nhiều quá. Diễm đong ra đây là 45ml ha, là 3 muỗng canh. Cái cách đo bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Về đường thì Diễm cho 30g. Để tạo đồ đặc cho cái phần nhân này thì Diễm sử dụng tinh bột bắp. Đây là hiệu mà Diễm dùng. Diễm lưu ý là mình sử dụng tinh bột nha. Nếu mà không có tinh bột bắp thì mình có thể sử dụng tinh bột năng cũng được. Mình cần ở đây là 10g. Cho bột vào rồi thì mình dùng cái phới lòng. Mình sẽ khuấy cho bột đường nó tan đều trong cái hỗn hợp sữa và nước cốt dừa. Rồi mình mới bắt lên bếp nha. Bắt lên bếp thì Diễm sẽ để cái lửa trung bình. Mình để số 6 hoặc số 6,5 nếu bếp mình có 9 số. Và mình khuấy thiệt là đều tay nha. Lưu ý là mình sẽ khuấy xung quanh cái thành của cái nồi luôn. Tại vì bột bên đó nó dễ bị chín và nó đọng lại. Nếu mình không khuấy kỹ thì cái hỗn hợp này nó sẽ bị loãng. Đó, khi mà mình thấy nó đặc nè thì mình khuấy nhanh tay tí xíu. Rồi mình ngưng. Mình xem là cái hỗn hợp nó đã sôi chưa đó. Đó, khi mà thấy sôi lên như vậy thì mình khuấy thêm khoảng từ 10 cho tới 15 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp được nha. Như vậy là cái hỗn hợp nhân mình đã xong. Nhắc ra khỏi bếp rồi thì Diễm tiếp tục Diễm khuấy thêm khoảng từ 15 cho tới 20 giây nữa. Đó, hỗn hợp nó không có đặc nha, nhưng mà nó sẽ sệt như vậy. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình sẽ đậy lên trên cái mặt của phần nhân này, tránh cho nó bị khô. Và mình để cho nguội. Sau khi nguội thì mình cất vào trong tủ lạnh cho nó đặc lại để mình dễ gói nha. Thời gian thì khoảng 3 tiếng là đủ. Về vỏ bột mochi thì Diễm sử dụng cái bột nếp xay sẵn này, hiệu của Thái Lan. Thực ra bánh mochi của người Nhật là người ta giả từ nếp luôn nếp mình nấu chín đó, nhưng mà mình làm như vậy cho nó tiện. Mình cân ra 100g bột nếp, mình dùng hiệu nào cũng được quan trọng là bột nếp nguyên chất. Diễm pha thêm vào 10g tinh bột bắp, nếu không có thì mình thay bằng tinh bột năng. 1g muối cho cái vỏ bánh nó được đậm đà. 30g đường, mình nên dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan ha. 100ml sữa tươi nguyên kem, cũng không có đường luôn. Nước cốt dừa thì Diễm sử dụng 45ml. Sau đó mình sẽ dùng cái phới lòng mình khuấy cho cái hỗn hợp này nó hòa đều, đường nó tan và nó thiệt là mướt mịn luôn. Về cái vỏ bánh thì Diễm có lưu ý như vậy, nếu mà mình thích ăn cái vỏ bánh ngọt hơn mình có thể tăng thêm lượng đường. Diễm thì Diễm ăn thấy vừa, trong khi Victor nhà Diễm ảnh ăn, ảnh nói ảnh muốn cho cái vỏ bánh nó ngọt hơn tí xíu. Vì vậy mình làm thử theo công thức Diễm chia sẻ, rồi mình điều chỉnh lại cho hợp với khẩu vị của nhà mình nha. Đó, khi mình khuấy mà mình thấy hỗn hợp nó sệt như vậy và thiệt là mịn là được. Diễm sẽ cho thêm vào đây 6g dầu ăn ha, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi mình cũng dùng cái phới lòng mình khuấy thêm một lần nữa cho dầu nó hòa đều vào trong cái hỗn hợp bột là mình có thể mang mình đi hấp chín. Để hấp chín thì Diễm sử dụng cái khuôn này là khuôn silicon, nó có cái đường kính là 18cm. Khuôn này thì Diễm mua ở trên Amazon nha. Mình dùng khuôn silicon thì khi mà bột nó chín rất là dễ lấy ra. Mình sẽ cho cái khuôn vào trong cái sửng. Và Diễm lưu ý là khi mà mình hấp thì lúc nào cái khuôn với lại cái sửng hấp nó cũng phải có một cái khoảng trống. Tại vì nếu không có khoảng trống thì bột không thể nào chín được. Có rất nhiều bạn làm bánh mà nó không chín, tại vì không có hơi nước tỏa lên đều đó.
Mình bắt sẵn một cái nồi nước sôi ha. Khi mà nước sôi rồi á, thì mình lấy cái thau bột á, mình khuấy thêm một lần nữa cho nó đều, rồi mình mới cho vào khuôn. Cho vào khuôn á, thì mình sẽ mang mình đi hấp liền ha, tránh cho bột nó bị lắng đó. Diễm sẽ để ở cái lửa trung bình và mình hấp trong vòng 15 phút. Cũng tùy cái xưởng hấp và cái bếp nha. Diễm thấy Diễm hấp 15 phút là bột nó chín kỹ. Mình mở lên đó, mình thấy bột nó phồng lên như vậy nè. Rồi mình lấy đũa đó mình xiên thử ngay giữa. Mình thấy không còn cái bột nước nè, và nó rất là dẻo dai. Mình có thể ăn thử nha. Ăn không còn nghe mùi bột sống là bột nó đã chín kỹ. Phải chín kỹ thì bột nó mới có độ dẻo dai, và lúc mà mình tạo hình nó không có bị dính. Nhắc khỏi bếp rồi thì bây giờ Diễm sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy lên trên của mặt bột và mình để cho bột nó nghỉ khoảng 10 phút cho nó nguội tí xíu, tại bây giờ còn rất là nóng luôn. Sau 10 phút á, thì Diễm sẽ lấy ra cái mặt phẳng và bên dưới á, Diễm có lót cái miếng silicone nè, đồng thời Diễm đeo bao tay. Rồi bây giờ mình nhồi ha, mình nhồi cho bột nó đều và nó mịn lại là được. Thời gian thì khoảng chừng 1 cho tới 2 phút à. Lưu ý là mình phải đeo bao tay và ở dưới là lót ni lông hoặc là lót tấm silicone nha, không ấy thì rất là dính. Đó, mình nhồi và mình miết, mình xe nó ra, sau đó mình gấp đôi nó lại. Không có cần nhồi lâu nha. Đó, mình ấn vào mình thấy bột nó đàn hồi nè, nó hơi chắc chứ không phải mềm ha, như vậy là được. Tùy mình thích ăn cái bánh nó nhỏ hay lớn thì dưới cái lượng bột này á, Diễm thấy mình làm 12 cái bánh rất là vừa vặn. Đó, mình kéo bột ra tí xíu rồi mình chia ra làm 12 phần bằng nhau nếu mà mình không có cân. Còn nếu mà mình có cân á, thì mình cân mỗi viên bột á, là 25 gram. Mình nên cân á, thì cái bánh nó sẽ đều hơn. Đó, cầm viên bột á, mình túm nó lại. Rồi xe cho nó tròn tí xíu, để một chút nữa mình ấn cho nó dẹp á, thì nó dễ dàng hơn. Và mình chia 12 viên bột luôn nha. Rồi mình hãy đi gói nhân. Nhân này á, là Diễm đã để trong tủ lạnh được 3 tiếng nè. Mình thấy nó đặc hơn. Đó, nó đặc như vậy thì mình cho vào giữa mình gói mới dễ. Lúc mà mình múc lên á, mình thấy tuy nó mềm nhưng mà nó không có bị chảy nha. Như vậy thì rất là ngon. Bây giờ mình đi gói nhân thì lấy cái viên bột nè, mình dùng 2 cái lòng bàn tay mình ấn và mình giữ. Tại bột lúc này nó rất là co giãn, mình phải ấn mình giữ cho nó đỡ co giãn hơn. Mình do tròn thì mình ấn ra nó sẽ dễ tròn hơn. Đó, mình cứ xem Diễm làm ha. Rồi mình dùng cái mu bàn tay mình nè, mình sẽ ấn những cái vành xung quanh ở ngoài. Như vậy lúc mà mình gói mình túm lại á, thì nó sẽ đều hơn, nó không có bị bột cái chỗ dày hoặc là chỗ mỏng. Đó, mình ấn xong rồi mình cứ dùng tay mình giữ tí xíu, mình giữ khoảng từ 5 cho tới 10 giây á. Thì vậy bột nó sẽ không có co lại. Rồi mình múc á, một muỗng nhân này khoảng 12 gram mình cho vào ngay giữa. Rồi mình sẽ túm 4 cạnh lại. Nhưng sữa dừa này nó hơi mềm, vì vậy nó khó gói. Diễm chia sẻ rất là kỹ cách gói cho mình gói được dễ dàng nha. Đó, mình túm lại như vậy. Rồi mình mới túm 4 cái góc còn lại. Như vậy thì mình gói dừa nhanh mà cái nhân nó không có bị chảy ra. Tại vì nếu mà nhân nó chảy ra thì làm cho cái bột nó không có dính nữa. Như vậy là mình xong rồi. Lật lên, chỉnh lại cho nó tròn. Gói xong á, mình sẽ để bánh ở trên cái màng bọc thực phẩm hoặc là trên cái tấm silicone ha, tránh cho cái bột nó bị dính. Mình gói xong một lượt 12 cái bánh, rồi mình đi lấy cái vụn dừa đó. Cái vụn dừa này là vụn dừa sấy khô, mình mua ở trong siêu thị hoặc nơi bán cái nguyên liệu làm bánh. Cái vụn dừa này là nguyên chất ha, nó không có pha đường hoặc là bỏ thêm vani. Còn nếu mà mình sử dụng cái vụn dừa nó có pha đường thì mình có thể bớt lại cái lượng đường ở cái vỏ bánh. Mình phủ đều cái vụn dừa lên hết cái bánh là được. Thường bánh mochi á, thì mình phủ cái bột áo thôi. Nhưng mà Diễm thấy nên có cái vụn dừa này, nó vừa thơm và khi mình ăn á, chúng cũng rất là ngon. Bánh mochi này á, thì mình làm mình ăn liền hoặc là mình để ở nhiệt độ phòng 1 ngày là ngon nhất.
Nếu mà muốn để lâu hơn, mình bảo quản trong tủ đông đá, khi ăn thì mình lấy ra để cho tan mềm là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh mochi. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.